tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về một cái bo của máy hàng Omega 350T, máy hàng tích nha các bạn nha. Bây giờ chúng ta sẽ cho các bạn coi cái máy hàng tích 350T này. Rồi, các bạn nhìn thấy cái máy này ha, bên trong nó sẽ có một cái bo mạch chính, đây là gọi là bo main PCB. Main PCB này thì nó cấu hình nó cũng giống như một số main khác, nhưng mà nó sẽ là sử dụng chip nguồn để nó làm bù tạo dẫn như các bạn nha. Thì bên trên này các bạn sẽ nhìn thấy đó là có diode Zener, rồi điện trở, rồi các bạn có thấy nhìn hai cái cục đen này nè, hai cục đen to này nè, đây là hai con chip PC, đó là hai chip chính đó các bạn. Nó được bỏ trên một cái thanh nhôm màu đen để nó giải nhiệt trong trường hợp là máy các bạn sử dụng nó khá là lâu. Rồi đây thì đây là một cái dàn jack cắm thôi các bạn nha, đơn giản dàn trắng đây, dàn jack cắm. Và đây thì nó sẽ có hai cái cục biến điện ha, biến điện từ DC về thành vòng 12.5 các bạn nha. Lưu ý các bạn xài cái bo này, các bạn khi mà các bạn ráp vào, các bạn nhớ canh cái dòng điện của nó ra ngay chỗ RIEVIEW là phải canh cho đều như các bạn nha. Canh nó là 12.5, con này 12.5 thì không chịu 12.5. Nếu các bạn canh không chính xác thì có thể dẫn tới là nó sẽ nổ RIEVIEW và nó đánh kích về nổ nguồn luôn các bạn nha. Rồi, tôi giới thiệu xong cho các bạn về bo mạch chính main PCB của máy hàng tích Omega 350T. Các bạn yêu thích kênh của tôi, các bạn có thể nhấn subscribe để hỗ trợ tôi làm những hàng trên nào mới. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.